Thánh lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và mẹ. Lược sử giáo xứ Thủy Nhai. Giáo xứ Thủy Nhai thuộc làng Thủy Nhai, xã Xuân Thủy, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định. Lịch sử hình thành. Theo truyền ngôn, vào khoảng thế kỷ 14, có 4 gia đình thuộc vùng Tam Đảo Vĩnh Phúc đi theo con sông Hồng về vùng đất Thủy Nhai lập ấp. Về sau, cũng có thêm những người thuộc các vùng khác nhau đến đây định cư và phát triển Thủy Nhai phồn thịnh như ngày nay. Theo sử liệu, tin mừng đã đến Thủy Nhai vào khoảng năm 1645 bởi các cha dòng tên. Năm 1650, nhờ sự giúp đỡ của quý cha cùng giáo dân trong vùng, người Thủy Nhai đã dựng được nhà thờ và giáo họ Thủy Nhai cũng chính thức được thành lập từ đó. Dưới sự coi sóc của cha Đa Minh Nguyễn Xuân Nghi từ năm 1917 đến năm 1927, giáo họ Thủy Nhai được nâng lên thành giáo xứ với 4 họ lẻ: Thủy Nhai Trung, Tam Vương, Hoành Quán và Xuân Hy. Đến nay, do ảnh hưởng của bối cảnh lịch sử và kinh tế, hai giáo họ Hoành Quán và Xuân Hy không còn nữa. Người Thủy Nhai không chỉ định cư tại vùng đất này, mà còn đi tới các vùng đất mới được bồi đắp. Thật vậy, vào khoảng thế kỷ 15, dòng họ Đinh tại Thủy Nhai đã di cư xuống Trà Lũ sinh sống hình thành nên giáo xứ Phú Nhai ngày nay. Những năm 30 của thế kỷ trước, một số người Thủy Nhai cũng di cư xuống vùng giao thủy lập ấp để sinh sống và hình thành nên giáo xứ Thanh Thủy ngày nay. Sau biến cố năm 1954, một nửa số người Thủy Nhai đã di cư vào Nam sinh sống. Họ sống tập trung tại nhiều vùng khác nhau như giáo xứ Tân Mai, thành phố Biên Hòa, giáo phận Xuân Lộc, giáo xứ Bùi Môn, tổng giáo phận Sài Gòn và nhiều giáo xứ khác như Bùi Phát, Tân Việt, Xóm Mới, Thị Nghè, vân vân. Nhìn chung, người Thủy Nhai tới đâu cũng mang nhiều nét tươi mới cho vùng đất họ định cư bằng một tinh thần sống đạo sốt sáng. Thống kê giáo dân qua các thời kỳ, năm 1916, giáo xứ Thủy Nhai có 1.467 tín hữu, năm 1951 có 1.487 giáo dân, năm 1999 có 2.324 tín hữu, năm 2014 có 2.282 tín hữu. Ngay từ khi được nâng lên hàng giáo xứ, Thủy Nhai đã tôn nhận Thánh Gia Thất làm quan thầy của giáo xứ. Điều này cũng thể hiện ngay trong cách bài trí trong nhà thờ và qua các công trình kiến trúc như ở cuối thánh đường. Quý cha phục vụ giáo xứ, cha Đa Minh Bằng, cha Đa Minh Nguyễn Xuân Nghi, từ năm 1917 đến năm 1927, cha Đa Minh Trần Y Đốc, từ năm 1927 đến năm 1937, cha Du Xe Đỗ Trọng Kim, cha Đa Minh Phạm Đức Huấn, năm 1945, cha Ngọc, cha Du Xe Phạm Ngọc Toản, từ năm 1948 đến năm 1951, cha Đa Minh Đinh Xuân Hải, từ năm 1952 đến năm 1954, cha Micae Lương Huy Hân, cha Ngô Mạnh Hào, cha Đa Minh Vũ Ngọc Thụ, đức cha Du Xe Phạm Năng Tĩnh, cha Du Xe Phạm Ngọc Oanh, cha Phêrô Vũ Ngô Quý, cha Do An Đinh Như Lạng, cha Tô Ma Phạm Văn Phương, cha Du Xe Phạm Xuân Thi, cha Vinh Sơn Nguyễn Tốt Nghiệp, từ năm 1999 đến năm 2002, cha Du Xe Phạm Quang Vinh, cha Micae Trần Minh Tiến, từ năm 2002 đến năm 2006, cha Vinh Sơn Lại Văn Quynh, từ năm 2006 đến năm 2007, cha Đa Minh Mai Văn Đảm, từ năm 2007 đến năm 2009, cha Phêrô Đinh Trung Hiếu, từ năm 2009 đến năm 2014, cha Du Xe Trần Quốc Tuyến, quản nhiệm từ năm 2014 đến năm 2015, cha Vinh Sơn Nguyễn Bản Mạnh, từ năm 2015 cho đến nay. Các linh mục quê hương, cha Đa Minh Hảo, cha Du Xe Trịnh Ngọc Tuyển, cha Du Xe Phạm Đình Khuôn, cha Micae Phạm Đức Trọng, cha Du Xe Phạm Công Lý, cha Du Xe Nguyễn Võ Trang, cha Du Xe Nguyễn Huy Chương, cha Phêrô Trịnh Đình Trang, cha Do An Đoàn Phú Xuân, cha Du Xe Phạm Minh Vân, cha Du Xe Hoàng Kim Đại, cha Du Xe Nguyễn Tri Chúc, cha Du Xe Phạm Văn Hòa, cha Du Xe Phạm Xuân Thủy, cha Du Xe Tạ Văn Đức, cha An Phong Sô Nguyễn Xuân Thái, cha Đa Minh Phạm Gia Tĩnh, cha Du Xe Phạm Đình Ái, cha Du Xe Phạm Quang Ân, cha Du Xe Hoàng Văn Hòa, cha Du Xe Nguyễn Huy Mẫn, cha Micae Phạm Hiếu Nghĩa, cha Roberto Phạm Văn Bình. Bên cạnh đó, giáo xứ Thủy Nhai còn có đóng góp nhiều nam nữ tu sĩ cho giáo hội. Cơ cấu giáo xứ và các công trình tiêu biểu.
Hội đồng mục vụ giáo xứ, ban hành giáo xứ, giáo họ và các hội đoàn, hội viên chức, huynh đoàn giáo dân Đa Minh, gia trưởng, giới trẻ, con đức mẹ, tiếng Đức, thiếu nhi thánh thể, hoa viên, hội kèn, hội trống, hội trắc, hội nhạc, hội hoa. Các công trình tiêu biểu, theo kỷ yếu của giáo phận, nhà thờ đầu tiên của giáo họ Thủy Nhai được xây dựng năm 1650, đến nay không còn nữa. Năm 1913, giáo xứ Thủy Nhai xây dựng ngôi nhà thờ bằng gỗ có kích cỡ 35m, x 12m, x 9m theo kiến trúc Á Đông. Về sau, giáo xứ đã khởi công xây dựng một ngôi thánh đường khác bằng đá theo kiến trúc Gothic thay ngôi thánh đường cũ. Kích thước 54m, x 20m, x 17m và tồn tại cho đến ngày nay. Ngày 29 tháng 12 năm 2002, ngôi thánh đường và bàn thờ đã cung hiến do Đức cha Du Xe Hoàng Văn Tiệm. Ngoài công trình nhà thờ, giáo xứ còn có nhà xứ, nhà giáo lý và các kiến trúc tượng đài quanh khu vực khuôn viên nhà thờ.